Video này được biên soạn để giúp quý vị xác định và quản lý công việc liên quan đến tinh thể silica có nguy cơ cao. Tinh thể silica có thể được tìm thấy trong nhiều loại vật liệu xây dựng thông thường như gạch, bê tông và ngói. Làm việc với những vật liệu này có thể tạo ra bụi nguy hiểm. Nếu hít phải bụi này có thể gây ra các bệnh về phổi và hô hấp chết người như bệnh bụi phổi Silic. Trước khi bắt đầu công việc, bước đầu tiên là xác định xem liệu quý vị có thực hiện bất kỳ quy trình nào sau đây đối với vật liệu có chứa tinh thể silica hay không. Dùng dụng cụ điện hoặc máy móc cơ khí để cắt, mài hay đánh bóng hoặc bất kỳ hoạt động nào khác có khả năng tạo ra bụi. Sử dụng máy đào hầm rod header trên bề mặt đào, bụi phát sinh từ quá trình sản xuất hoặc xử lý sàng lọc hoặc khai thác đá hoặc đào hầm mà không xem xét các biện pháp kiểm soát được thiết lập. Bước tiếp theo là xác định xem liệu quy trình này có khả năng dẫn đến nồng độ tinh thể silica có thể hít vào trong không khí vượt quá một nửa tiêu chuẩn phơi nhiễm hay có nguy cơ gây nguy hiểm cho sức khỏe của bất kỳ ai tại nơi làm việc hay không. Nếu một trong hai điều này có khả năng xảy ra, thì quy trình này được phân loại là công việc liên quan đến tinh thể silica có nguy cơ cao và quý vị phải chuẩn bị bản tường trình kiểm soát mối nguy hiểm về tinh thể silica hoặc thêm thông tin này vào bản tường trình về phương pháp làm việc an toàn. Nếu không chắc, quý vị phải hoàn thành bản đánh giá rủi ro và cân nhắc những điều sau. Các nhiệm vụ hoặc quy trình cụ thể, dạng, tỷ lệ tinh thể silica có trong vật liệu, kết quả quan trắc khí quyển trước đó, tần suất và thời lượng thông tin về sự cố, bệnh tật hoặc bệnh liên quan đến phơi nhiễm. Nếu quý vị xác định thông qua đánh giá rủi ro rằng hoạt động đó không phải là công việc liên quan đến tinh thể silica có rủi ro cao, quý vị phải giữ một bản sao của tài liệu này trong suốt thời gian thực hiện công việc. Nếu quý vị vẫn không chắc, ngay cả sau khi trải qua quá trình đánh giá rủi ro, quý vị vẫn phải coi nó như công việc liên quan đến tinh thể silica có nguy cơ cao. Bản tường trình này nêu ra những mối nguy hiểm và rủi ro phát sinh từ công việc, nêu chi tiết các biện pháp để kiểm soát những rủi ro đó và cách thực hiện chúng. Về cơ bản, tài liệu này giống như bản tường trình về phương pháp làm việc an toàn. Ví dụ, trong trường hợp nguy hiểm, quý vị có thể liệt kê việc cắt bê tông có thể tạo ra bụi. Về rủi ro, quý vị có thể liệt kê nguy cơ mắc bệnh bụi phổi Silic và ung thư phổi. Trong tầm kiểm soát, quý vị có thể mô tả các biện pháp được thực hiện để kiểm soát những rủi ro đó. Chẳng hạn như dụng cụ có kèm khống chế bụi bằng nước. Sau đó, trong quá trình triển khai, quý vị sẽ mô tả cách thực hiện các biện pháp kiểm soát rủi ro, chẳng hạn như hệ thống phun nước được lắp đặt chính xác và có đủ nguồn cung cấp. Khi xác định những biện pháp kiểm soát nào cần thực hiện, hãy bắt đầu với cấp độ kiểm soát cao nhất có thể. Loại bỏ mối nguy hiểm khỏi nơi làm việc của quý vị. Thay thế, sử dụng vật liệu có hàm lượng tinh thể silica ít hơn. Cách ly người lao động khỏi bị phơi nhiễm. Kiểm soát kỹ thuật, dùng phương pháp sử dụng các dụng cụ có kèm khống chế bụi bằng nước hoặc dụng cụ có kèm hút bụi được gắn vào máy hút chân không, loại M hoặc H công nghiệp. Kiểm soát hành chính, hạn chế tiếp xúc thông qua luân chuyển nhiệm vụ. Thiết bị bảo hộ cá nhân, chẳng hạn như mặt nạ phòng độc nửa mặt P2, người chủ phải tham khảo ý kiến của người lao động và hoặc HSR khi xác định các mối nguy hiểm và lựa chọn các biện pháp kiểm soát rủi ro. Quý vị phải đảm bảo thực hiện công việc liên quan đến tinh thể silica có nguy cơ cao phù hợp với bản tường trình về kiểm soát mối nguy hiểm. Nếu không được tiếp tục công việc. Người chủ cũng được yêu cầu cung cấp đào tạo và hướng dẫn về an toàn cho bất kỳ nhân viên nào và cung cấp thông tin cho bất kỳ người xin việc nào có thể tham gia vào công việc liên quan đến tinh thể silica có nguy cơ cao. Điều này bao gồm thông tin về các mối nguy hiểm rủi ro và các biện pháp kiểm soát những rủi ro đó. Để tìm hiểu thêm, hãy truy cập trên mạng Workchef.